Chào các bạn nhá. Giống như các video trước của kênh của mình ha, mình đã có giới thiệu qua về là xào với chim sẻ này, keo chim sẻ, cách sử dụng xào chim sẻ, rồi là sử dụng sẻ mồi ha, rồi kể cả lưới đánh chim. Nhưng hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn, review cho các bạn một cái dòng loa bên mình mới nhập về. Đây là cái dòng loa mà M122. Đây này. Loa này là loa M122 nhé. Cái dòng loa này nó hồi xưa anh em người ta hay xài là dòng loa này, nhưng mà từ ngày họ ra cái loa điều khiển từ xa á, nên là người ta vẫn người ta đang xài loa điều khiển từ xa. Nhưng mà nhiều anh em họ đánh xẻ chuyên nghiệp á, họ vẫn đang xài loa này. Thứ nhất là cái trọng lượng của nó rất là nhẹ, cái thứ hai là cái âm thanh nó rất chuẩn, và thứ ba là cái pin của nó bền. Đấy, pin nó rất bền nhé. Cái dòng này đánh chim nói chung là đánh xẻ, đánh cút ha, đánh rất tốt. Đấy, chất lượng của nó rất tốt, âm thanh của nó rất tốt nhá. Đấy, nay mình sẽ khui hộp mới cho các bạn xem luôn. Đây là hộp mới luôn này, các bạn xem này. Đó, hộp mới luôn, mình còn mới lấy về nhá. Mình sẽ khui cho các bạn xem. Cái dòng loa này nói thật với các bạn là nó đánh sẽ cái âm thanh nó ra rất tốt. Như cái dòng điều khiển từ xa á, người ta vẫn phải độ thêm jack, nhưng mà cái dòng loa này người ta không phải độ thêm jack nữa, bởi vì nó thật với bạn, cái dòng loa này nó đã ra âm thanh đã chuẩn rồi đấy, nên là đánh rất là nhẹ. Cái trọng lượng của nó chắc tầm khoảng cỡ 2 lạng mấy, 3 lạng thôi các bạn ạ. 2 lạng thôi, không tới 2 lạng đâu, mình nghĩ không tới 2 lạng đâu. Đây các bạn, trước khi khui hộp ra các bạn thấy này, có 2 cục pin mới này. Đó, 2 cục pin này còn mới luôn ha, theo hộp theo nhà sản xuất ha. Đây cái loa đây, và cái loa này không thấy đâu các bạn, cái loa này nó chỉ có 1 lạng thôi, nhẹ lắm. Đây cái loa đây ha các bạn ha, với 2 cục pin này nữa chắc nó tầm khoảng lạng rưỡi, gần 2 lạng. Đây cái loa còn mới tinh luôn đó, bạn xem. Đây cái cáp sạc này, cáp sạc đây, cáp sạc này còn mới. Cái cáp sạc này là nó còn sử dụng rất tốt. Cái cáp sạc này nó sẽ sử dụng chung với cái dòng này, là cái gọi như là cái đầu sạc của cái điện thoại các bạn. Có thể các bạn là sử dụng điện thoại, cục sạc của điện thoại cũng được này, dự phòng cũng được này, nó rất tốt, nó rất tiện, nó không như cái dòng điều khiển từ xa. Đây mình sẽ bỏ lại cái này qua bên ha, để mình đây xem qua 2 quả pin ha. Đây 2 quả pin của nó không ghi ở đây, nó không có ghi là bao nhiêu ampere, nhưng mà mình có thể xem ở trên hộp xem nó có ghi không ta. Trên hộp còn như nó không, nó cũng không ghi các bạn ạ. Xem nào, USB này, volume này, 5V này, sang 5V này ha. Thôi mình cứ bỏ qua cái này qua bên đi ha. Nhưng mà theo mình được biết thì mình được sử dụng thì cái dòng loa này nó rất là bền với pin ha. Đây mình sẽ lắp vào 2 quả pin này, mình lắp vô mình sẽ thử cho các bạn xem về cái chất lượng tiếng âm thanh, tiếng xẻ của nó ra như thế nào ha. Thật sự là nó rất là đấy ha. Khi các bạn đi đánh á, khi các bạn đánh, các bạn chỉ cần treo cái này này, các bạn chỉ cần treo này, buộc vào cái cân xào xẻ, nó rất là nhẹ đó. Như các bạn sử dụng điều khiển từ xa á, nếu như một cái dòng loa điều khiển từ xa như một Q92 này kia nó rất là nặng, hoặc là 898 hay là E76 nó cũng rất nặng nhá. Cái dòng này nó vẫn tiện hơn, nó thật là nó vẫn tiện hơn đấy. Đây này đó, đây là mình chưa lắp thẻ nhớ, để lúc mình lắp thẻ nhớ rồi xem ha. Mình lắp thẻ nhớ thử xem. Mình sẽ lắp thẻ nhớ. Đây mình sẽ giới thiệu qua thẻ nhớ đây các bạn nhé. Thẻ nhớ bên mình đây là cái thẻ nhớ 4GB này, các bạn thể xem này. Đó, cái thẻ nhớ là thẻ nhớ 4GB. Cái thẻ nhớ này mình bán ngang một cái giá thị trường ở trên ngoài tiệm điện thoại luôn nhá. Nếu như mà anh em mà cần về tiếng chim á, chỉ cần alo cho mình ha, alo trực tiếp cho mình qua số 0387 465647 ha. Cái số đó các bạn alo trực tiếp cho mình là mình sẽ hỗ trợ các bạn về tiếng chim. Nếu mà các bạn thích hỗ trợ mail cũng được, mà qua thẻ nhớ cũng được. Cái một thẻ nhớ này mình chỉ có lấy bằng cái giá tiền điện thoại, mình sẽ làm không công cho các anh em ha. Anh em chỉ cần chịu tiền ship là mình gửi thôi, thế đó, chứ mình không có lấy một đồng là lời ha. Đây xem mình gắn thẻ nhớ vô xem là cái chất lượng tiếng của nó thế nào. Rồi nó chạy rồi. Đây mình mở thử xem. Đó, các bạn nghe đó, đây là cái tiếng xẻ già này, nghe rất tốt. Đó, mình không dám mở to bởi vì mình có con nhỏ nhé. Đó, tiếng xẻ nghe rất tốt ha. Đó, đây là vừa xẻ già vừa xẻ non, nó ấy này, đánh nó không bị loãng tiếng, các bạn có thể nghe. Đó, tiếng xẻ non này, các bạn có thể nghe là nó không bị loãng tiếng ha.
nghe nó rất tốt ha. Đó. Rất tốt. Đây trên bàn điều khiển của nó đây các bạn, đây là nút pin này, lúc nào pin đây này, đây là cái thẻ này. Đó. Nó không bị loãng tiếng ha, nghe nó rất là đó. Đây là xong cái review của mình ha. Anh em nào nếu mà cần đặt loa thì cứ liên hệ trực tiếp qua mình, có gì anh em cứ liên hệ trực tiếp qua mình qua số điện thoại nhá. Còn anh em nhớ mà đăng ký kênh và bấm chữ thông báo ha, ở đó cái chuông, có cái chuông á, anh em bấm vào thông báo của mình để đón nhận những video tiếp theo của mình nhá. Rồi cảm ơn các bạn đã xem video nhá.